cái phanh trước nhé. Sửa cả lò vít sóng không? Sửa cho tả anh nhé. Sửa luôn được không? Để còn lấy xe về đấy. Con sửa luôn anh về cả nhé. Em về sửa cái xe này. Mấy hôm nay thì quán đóng cửa suốt nhỉ? Ồ, nước. Đó. Nước à? Còn nước dùng. Không biết làm như thế nào đây.
Nó có sẽ xiang hết à. Nó có sẽ xiang rồi. Đâu có dùng cái cốm con nhiệt.
đi nè khó น่าจะเปิดบ้องเกี่ยวสิงานนะ cầm bẩn quá. À cái bà nhà ngồi được bạn mẹ đi ra đó. xe của anh xong rồi. Lò với sóng xong chưa? Xong rồi đấy. Rửa đã xong rồi. Xe tránh đây. Rồi em mẹ đi đâu đấy? Hả? Bố mẹ đi lâu rồi kìa. Sơn chưa khô. Chạy đi. Bao tiền em nhỉ? Nắp của chị hay bao nhiêu? Của chị 60 đó. Cái này là 50.